Thưa quý vị, nhiều người hay đùa rằng tôi yêu rất nhiều phụ nữ. Nhưng có một người phụ nữ mà tôi yêu nhất trên đời này, đó là mẹ của tôi. Chính vì vậy mà tôi sáng tác rất là nhiều ca khúc về người mẹ. Và về... Anh kết thúc. Đêm trong đèn ngồi nhớ lại từng câu chuyện ngày xưa. Mẹ về đường dưới mưa, trẻ đàn con nằm ngủ, canh từng bước chân thù, mẹ ngồi dưới cơn mưa. Mẹ lội qua con suối dưới mưa bom không ngại, mẹ nhẹ nhàng đưa lối tiến con qua núi đồi. Mẹ chim